Top 10 thành phố mà ám giận người nhất thế giới. Nguyên mẫu của Silent Hill chỉ đứng thứ 5 thôi, còn thành phố đứng đầu thì thời gian đã ngừng lại mãi mãi. Bạn nghĩ thành phố mà chỉ có trong phim à? Thế giới thật còn có những nơi rùng rợn hơn nhiều, đáng sợ hơn bạn tưởng tượng đấy. Có người nửa đêm quay được bóng sáng kỳ lạ của động vật, có người lại thấy cả đàn kangaroo nhảy múa giữa đống hoang tàn. Thế mà chính quyền Bringra vẫn chưa bao giờ lên tiếng. Cũng có nơi con người tự tay châm một ngọn lửa để rồi nó cháy suốt 60 năm vẫn chưa tắt ở Centralia. Thậm chí còn có nơi đổ 22 tỷ đô la để xây dựng một thành phố công nghệ tương lai, nhưng chưa kịp vận hành Mars đã hóa thành nghĩa địa công nghệ. Những thành phố này từng là niềm hy vọng của nhân loại, giờ chỉ còn là tàn tích im lìm của một nền văn minh. Trong video này, hãy cùng Bubble Block dẫn lối bước vào 10 thành phố bị bỏ hoang đáng sợ nhất thế giới, mỗi nơi lại rùng rợn hơn nơi trước. Đừng quên nhấn đăng ký và thả tim ủng hộ nhé. Số 10, thành phố Butte, nơi từng xuất hiện trong game Red Dead Redemption. Ở đó bạn có thể cưỡi ngựa phi nước đại, xông vào quán rượu và đấu súng với cowboy. Nhưng ít ai biết rằng, những con đường phủ đầy cát bụi hay ngôi nhà thờ trơ trọi kia đều có thật ngoài đời. Và nơi đó chính là thị trấn mà hoang tàn ngoài đời thực ở California. Thành phố Butte này vốn là sản phẩm điển hình của cơn sốt vàng nước Mỹ thế kỷ 19. Những năm 1870, một cơn bão vàng đã lôi kéo hàng vạn thợ mỏ, con bạc và cowboy đổ về nơi đây. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, Butte đã nhanh chóng vươn lên, trở thành thị trấn khai khoáng sầm uất bậc nhất California. Nhưng cơn sốt vàng ấy ngắn ngủi như chính khối tài sản mà nó mang đến. Khi mỏ vàng cạn kiệt, một trận hỏa hoạn đã nuốt chửng nửa thành phố. Kinh tế suy sụp, người dân lần lượt rời bỏ nơi này. Đến những năm 1940, Butte hoàn toàn bị bỏ hoang, chỉ còn những căn nhà gỗ siêu vẹo, chuồng ngựa trống rỗng và biển hiệu nhà trọ cũ kẽo kẹt trong gió. Khác với nhiều tàn tích khác, Butte không bị san phẳng hay tái xây dựng, nó được giữ nguyên vẹn, hóa thành một thị trấn mà bị đóng băng trong quá khứ. Ở đó, bạn vẫn có thể thấy khung sắt của bưu điện cũ còn nằm trên bức tường gỗ, bảng đen trong lớp học vẫn còn nguyên vết phấn chưa xóa, thậm chí cả những dụng cụ khai thác của thợ mỏ vẫn nằm đúng chỗ, tựa như thời gian đã ngừng trôi ở đây suốt cả thế kỷ. Cũng chính nhờ sự đóng băng kỳ lạ đó, Butte đã trở thành nguồn cảm hứng cho vô số tác phẩm điện ảnh và truyền hình lấy đề tài miền Tây. Cái vẻ hoang vu hiu quạnh trong loạt game Red Dead Redemption gần như tái hiện nguyên vẹn khung cảnh đường phố nơi đây. Rất nhiều bộ phim miền Tây cũng từng chọn Butte làm bối cảnh, khiến nơi này lại càng thêm phần huyền thoại. Số 9, thành phố Inverfield, Blingreux, ở vùng nội địa rộng lớn của Úc, có một thành phố gần như bị xóa sổ khỏi bản đồ. Blingreux, nơi đây không có cư dân, không có cửa hàng, chỉ còn lại cát bụi gió và những công trình đổ nát sập xệ, nhưng đống hoang tàn tưởng chừng lặng lẽ ấy từng là nơi chính phủ Úc bí mật tiến hành các vụ thử nghiệm hạt nhân. Thành phố này ra đời vào giữa thế kỷ 20, ban đầu chỉ là một khu dân cư phục vụ quân sự. Đến thập niên năm 1950, Liên quân Anh-Úc đã khởi động kế hoạch thử hạt nhân tại vùng Marengo. Blingreux nằm ngay ở khu vực ngoại vi để kiểm chứng tác động của vụ nổ hạt nhân lên cấu trúc đô thị và đời sống con người. Chính phủ đã dựng lên nhà ở, trường học, thậm chí còn xây cả trung tâm thương mại giả lập, trong đó bày trí đầy đủ manơ, canh, động vật và các thiết bị cảm biến. Sau khi kích nổ bom hạt nhân, toàn bộ các công trình trở thành mẫu thí nghiệm, ghi nhận lâu dài mức độ phóng xạ và dữ liệu về sức tàn phá. Khi kết thúc thử nghiệm, Blingreux bề ngoài được dọn dẹp sạch sẽ, nhưng do công nghệ xử lý chất độc hạt nhân thời kỳ đó còn lạc hậu, nên khu vực này đã phải chịu đựng thời gian dài với nhiễm bụi phóng xạ nồng độ cao. Các cuộc điều tra sau đó cho thấy hàm lượng cesium 137 và plutonium 239 trong đất vượt mức cho phép hàng nghìn lần. Ngay cả hệ thống nước ngầm cũng đã bị hủy hoại. Nhiều năm qua, chính phủ Úc đã nhiều lần thử chôn lấp đất nhiễm xạ, dựng hàng rào cách ly, thậm chí từng tính đến việc san bằng toàn bộ, nhưng đến nay, lệnh cấm ra vào nơi đây vẫn chưa được dỡ bỏ hoàn toàn. Khu vực này đến nay vẫn được coi là di sản quân sự ô nhiễm nặng, người ngoài không có giấy phép tuyệt đối không được tiếp cận. Trớ trêu thay, trong các cuộc thử nghiệm khi xưa, người ta còn bố trí rất nhiều thiết bị ghi hình, để lại vô số thước phim đen trắng rùng rợn, từ cảnh mây phóng xạ bốc cao, xe buýt nổ tung, cho đến những bức tượng thạch cao sụp đổ vì sức nóng. Từ đó, nơi này lan truyền nhiều lời đồn. Có người kể rằng ban đêm từng chụp được bóng dáng những sinh vật phát sáng kỳ lạ, có người nói nhìn thấy xác chuột túi dị dạng, thậm chí còn có truyền thuyết rằng quân đội từng bí mật thử nghiệm vũ khí sinh học tại đây, khiến sinh vật biến dị xuất hiện khắp nơi. Dù phần lớn những lời đồn này chưa từng được kiểm chứng, cho đến nay chưa có báo cáo chính thức nào xác nhận sự tồn tại của động vật đột biến, nhưng chính sự im lặng mập mờ của chính quyền, cộng thêm những lời đồn thổi kỳ quái lan truyền trong dân gian, đã khiến nơi đây trở thành đề tài nóng trong những câu chuyện đô thị ma quái của nước Úc. Sự hủy diệt của Bringra là minh chứng rõ ràng cho một thí nghiệm tự hủy của loài người. Ở vị trí thứ 8 là Curacao, miền nam nước Ý, nằm giữa những dãy núi của tỉnh Madeira, có một thành cổ bằng đá nằm trên vách núi, tựa như vừa bước ra từ thời Trung Cổ, nhưng lại bị thời gian hoàn toàn ruồng bỏ. Đó chính là Curacao, một thị trấn trên đỉnh núi bị xóa sổ bởi thiên tai. Lịch sử của Curacao có thể bắt nguồn về thế kỷ thứ 8. Ban đầu là một pháo đài phòng thủ kiên cố, sau đó dần phát triển thành trung tâm tôn giáo và nông nghiệp với sự xuất hiện của nhà thờ, tu viện, tháp canh và những con đường lát đá quanh co.
Trong suốt hàng trăm năm, nơi đây được xây dựng bám theo sườn núi. Ở vị trí hiểm trở nhìn xuống thung lũng là kiểu định cư trung cổ điển hình của miền Nam nước Ý. Thế nhưng số phận lại không mấy ưu ái do nằm trên khu vực địa chất mong manh. Từ những năm 1960, Glasgow liên tục hứng chịu các trận động đất, sạt lở đất và lũ lụt. Nhiều lần phá hủy một phần công trình, khiến cả thị trấn dần dần sụp lún. Năm 1975, chính quyền buộc phải ra lệnh sơ tán toàn bộ, người dân bị đưa xuống sống trong những khu nhà tạm dưới chân núi. Từ đó, Glasgow biến thành một phế tích sống, khác với những thành phố hoang tàn vì chiến tranh hay suy thoái. Sự hoang phế của Glasgow giống như một sự biến mất chậm rãi, nó không sụp đổ chỉ sau một đêm, mà trong nhiều thập kỷ, bị đất mẹ nuốt dần từng chút một. Ngày nay, bạn vẫn có thể thấy tháp chuông còn nguyên vẹn, tu viện vắng bóng người. Những ngôi nhà nứt vỡ nhưng vẫn thanh thoát, nhìn từ xa, cả thành phố như một bức tượng đá khổng lồ treo lơ lửng trên núi, tĩnh lặng hoang vu nhưng lại mang vẻ đẹp kỳ lạ. Chính nhờ vẻ đẹp độc đáo ấy, Glasgow đã trở thành điểm đến yêu thích của các nhiếp ảnh gia và nhà làm phim tài liệu. Khi mây đen vần vũ, nó trông như đứng bên rìa của tận thế, còn khi nắng rọi xuống, nó lại hóa thành một bức tranh bị đóng băng trong thời gian. Dù đứng ở góc nào quan sát, Glasgow vẫn như đang thì thầm kể lại quá khứ huy hoàng và số phận nghiệt ngã không thể chống lại. Ở vị trí thứ 7 là Bohra, bang Madhya Pradesh, Ấn Độ, một thành phố bị gọi là thành phố khí độc. Tên nó chính là Bohra. Trên bản đồ hành chính, Bohra ngày nay vẫn tồn tại, nhưng trái tim công nghiệp của nó đã chết từ lâu, chỉ để lại những phế tích câm lặng và cơn ác mộng của vô số gia đình. Sự suy tàn của thành phố này đến từ một thảm họa công nghiệp kinh hoàng năm 1984. Năm đó, nhà máy Union quay ở Bohra do bảo trì thiết bị cực kỳ cẩu thả, chỉ trong một đêm đã rò rỉ hơn 40 tấn khí độc metal isocyanate, cực kỳ nguy hiểm, gây ra một trong những thảm họa hóa chất chết chóc nhất thế giới. Theo thống kê chưa đầy đủ, ngày đêm xảy ra sự cố hơn 2.000 người tử vong tại chỗ. Cuối cùng số người chết vì hít khí độc hoặc do di chứng có thể vượt quá 20.000 người. Thảm kịch này sau đó được gọi là Chernobyl của Ấn Độ. Sau khi tai nạn xảy ra, khu vực nhà máy và vùng dân cư xung quanh bị bỏ hoang hoàn toàn. Kết cấu nhà máy vẫn còn, nhưng hoen rỉ, tường vách bong tróc, máy móc bị dây leo bao phủ. Cả khu vực như bị đóng băng theo thời gian, trở thành một di tích công nghiệp chết chóc. Đáng sợ hơn nữa là dù đã gần 40 năm sau thảm họa, đất và nguồn nước ngầm tại đây vẫn bị ô nhiễm nặng nề. Người dân địa phương đến nay không dám uống nước ngầm. Trong khi Union Quay đã bị một công ty Mỹ thâu tóm, trách nhiệm dọn dẹp và các vụ kiện đòi bồi thường đến nay vẫn kéo dài trên tòa án. Ngày nay, khu vực quanh nhà máy Bohra hầu như không còn ai sinh sống, nhưng thỉnh thoảng vẫn có nhiếp ảnh gia hoặc đoàn làm phim tài liệu tìm đến để ghi lại hình ảnh thành phố khí độc bị lãng quên. Ở vị trí thứ 6 là thị trấn mỏ Kermanshuk. Nếu nói châu Phi là kho báu vàng, kim cương và dầu mỏ, thì Namibia chính là cánh cửa sắt đầu tiên mà thực dân mở ra để khai phá kho báu này. Và ẩn sâu trong sa mạc chính là thị trấn mỏ Kermanshuk, một hóa thạch sống của lịch sử cướp bóc tài nguyên. Thị trấn này nằm ở miền nam Namibia, gần bờ biển Đại Tây Dương, nơi năm 1908 chính quyền thực dân Đức sau khi phát hiện kim cương đã lập nên một trong những khu mỏ quan trọng nhất. Ban đầu nơi đây chỉ là một vùng cát hoang vu, nhưng khi kim cương được khai thác ồ ạt, Kermanshuk nhanh chóng trỗi dậy thành một thị trấn khai mỏ xa hoa. Thời kỳ hưng thịnh nhất thị trấn thậm chí còn có hệ thống điện, nhà hát opera, bệnh viện, trường học và thao trường, những điều vốn vô cùng hiếm có ở các thuộc địa châu Phi lúc bấy giờ. Tuy nhiên, sự huy hoàng ấy chỉ thoáng qua khi nguồn kim cương nhanh chóng cạn kiệt, các công ty khai thác dần rút đi. Đến thập niên năm 1950, toàn bộ khu mỏ bị tuyên bố bỏ hoang, người dân chuyển sang những thành phố khác, chỉ còn lại hàng loạt công trình kiểu Tây bị cát lấp dần. Đến nay nhìn lại, cả thị trấn như một bóng ma ngủ quên giữa sa mạc. Khung cảnh nơi đây khiến người ta phải kinh ngạc khi ánh mặt trời chiếu xuống cát, phản chiếu thành sắc vàng rực rỡ. Tựa như thị trấn vẫn còn chút hơi thở sống động, nhưng lại lặng lẽ kể về số phận đã tàn lụi. Cũng chính vì thế Kermanshuk trở thành điểm đến được nhiếp ảnh gia và du khách săn đón. Một vùng đất hoang tàn được nhiều bộ phim và tài liệu cũng chọn nơi đây làm bối cảnh để khắc họa sức mạnh của thời gian và thiên nhiên đã khiến văn minh nhân loại bị nuốt chửng. Ở vị trí thứ 5 là Centralia tại bang Pennsylvania, Mỹ. Một thị trấn khai thác than có tên Centralia bị bỏ hoang vĩnh viễn vì hỏa hoạn trong mỏ than ngầm. Trở thành một trong những thị trấn mà nổi tiếng nhất của nước Mỹ và cả thế giới, thị trấn từng rất thịnh vượng, giờ chỉ còn mặt đất cháy âm ỉ nứt nẻ và những con phố trống trải, ngập tràn không khí hoang vắng và rùng rợn. Centralia hình thành từ thế kỷ 19 với nguồn than đá dồi dào, thu hút đông đảo thợ mỏ và gia đình họ. Dân số từng lên đến hơn 2.700 người. Thị trấn có trường học, cửa hàng và cả đường sắt, một cuộc sống từng vô cùng nhộn nhịp. Thế nhưng năm 1962, một vụ cháy ngầm trong mỏ than đã bùng phát, ngọn lửa tiếp tục âm ỉ lan rộng dưới lòng đất, không ngừng phóng thích khí độc, đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và an toàn của cư dân. Dù nhiều lần tổ chức cứu hỏa,
đám cháy chưa bao giờ được dập tắt hoàn toàn. Mặt đất liên tục nứt ra, khói trắng bốc lên, khiến bầu không khí tràn ngập khí nguy hiểm. Đến năm 1984, chính phủ Mỹ buộc phải di rời toàn bộ dân cư, trường học và các công trình công cộng đều bị đóng cửa. Centralia gần như trở thành thị trấn hoang phế. Ngày nay, khi dạo bước trên những con đường trống trải, người ta có thể cảm nhận rõ bầu không khí tận thế, những tấm biển rỉ sét, mặt đường nứt toác, cùng khói lửa không ngừng bốc lên như thể nơi này bị thời gian bỏ quên. Centralia không chỉ là biểu tượng của thảm họa công nghiệp, mà còn bởi bầu không khí hoang tàn đầy ám ảnh. Trở thành nguồn cảm hứng lớn trong văn hóa kinh dị, nổi bật là series game và phim Silent Hill. Nhóm sáng tạo từng thừa nhận Centralia đã có ảnh hưởng sâu đậm đến họ. Hình ảnh thị trấn bỏ hoang chìm trong sương mù và những tầng đất cháy âm ỉ dị thường trong game đều lấy cảm hứng từ hiện thực rùng rợn của Centralia. Người chơi khi trải nghiệm sẽ cảm nhận rõ cảm giác cô độc và bầu không khí ngột ngạt cực kỳ chân thật. Phần lớn bầu không khí giận người ấy bắt nguồn từ thực tế hoang phế của Centralia. Không chỉ dừng lại ở đó, Centralia còn thường xuyên được các bộ phim tài liệu và tác phẩm kinh dị lấy làm bối cảnh, trở thành thành phố địa ngục có thật ngoài đời. Nó là minh chứng cho sự mong manh của văn minh công nghiệp và nỗi kinh hoàng của thảm họa môi trường, nhắc nhở con người rằng khi khai thác tài nguyên, phải một song hành cùng việc bảo vệ môi trường và an toàn, nếu không, thảm kịch hoàn toàn có thể lặp lại bất cứ lúc nào. Vị trí thứ tư, Mars City. Trong số những thành phố bị bỏ hoang trên thế giới, phần lớn vì tài nguyên cạn kiệt, chiến tranh hoặc thảm họa môi trường, nhưng Mars City của UAE lại mang một câu chuyện hoàn toàn khác. Nó từng được kỳ vọng rất lớn sẽ trở thành thành phố thông minh đầu tiên trên thế giới, không phát thải carbon, không rác thải. Thế nhưng giữa lý tưởng và hiện thực là một khoảng cách quá lớn, khiến nơi này rốt cuộc trở thành tàn tích của một utopia công nghệ cao. Mars City được thiết kế bởi kiến trúc sư lừng danh thế giới Norman Foster và tọa lạc gần thủ đô Abu Dhabi. Tham vọng xây dựng một đô thị vận hành nhờ năng lượng mặt trời, không có xe hơi truyền thống, với hệ thống giao thông thông minh khép kín, một thành phố xanh đúng nghĩa. Chính phủ đã chi hơn 22 tỷ đô la Mỹ, kỳ vọng nơi này sẽ dẫn dắt xu hướng năng lượng sạch toàn cầu và trở thành hình mẫu cho những thành phố bền vững trong tương lai. Thế nhưng, lý tưởng thì đẹp đẽ còn hiện thực lại vô cùng khắc nghiệt. Khí hậu sa mạc khắc nghiệt khiến hiệu suất năng lượng mặt trời không đạt như kỳ vọng. Hệ thống thông minh quá phức tạp dẫn đến chi phí và bảo trì đều vượt xa dự toán. Thêm vào đó là biến động kinh tế toàn cầu và ảnh hưởng từ đại dịch, khiến việc thu hút cư dân và doanh nghiệp trở nên ngày càng khó khăn. Nhiều tòa nhà bị bỏ không trong thời gian dài. Ngày nay, Mars City tuy vẫn có hoạt động hạn chế, nhưng các khu thương mại, văn phòng và khu dân cư hầu như đóng băng. Những con đường vắng lặng, những tòa văn phòng trống rỗng cùng các công trình dang dở, khiến thành phố từng được gọi là của tương lai giờ chẳng khác nào một thành phố mà công nghệ cao. Khác với tàn tích hạt nhân Pripyat hay khu khai thác mỏ bỏ hoang Hammer, Mars City là minh chứng cho sự va chạm giữa công nghệ và lý tưởng, khiến UAE sụp đổ trước thực tế. Nó không chỉ đơn giản là một nơi bị bỏ hoang, mà còn là một thí nghiệm đắt đỏ và đầy bài học, cảnh báo chúng ta về sự ảo tưởng thái quá vào tương lai. Câu chuyện của thành phố này cho thấy, ngay cả công nghệ tiên tiến nhất cũng không thể hoàn toàn chiến thắng tự nhiên và hiện thực. Muốn xây dựng thành phố của tương lai phải dựa trên nền tảng thực tế thì mới bền vững lâu dài. Đứng ở vị trí thứ 3 là bãi thử Semipalatinsk, nằm tại khu vực Semipalatinsk thuộc Kazakhstan. Đây là bãi thử được Liên Xô xây dựng phục vụ nghiên cứu và thử nghiệm vũ khí hạt nhân, một khu đô thị quân sự tuyệt mật từng gánh trọng trách trong chiến lược hạt nhân của Liên Xô với vô số thí nghiệm quy mô lớn. Đây từng là khu vực bí ẩn bậc nhất và cũng là vùng cấm nghiêm ngặt nhất thế giới. Ngày nay, vì ô nhiễm phóng xạ từ các vụ thử hạt nhân nên nơi đây đã bị bỏ hoang hoàn toàn. Bãi thử Semipalatinsk được xây dựng vào thập niên năm 1950, chuyên dùng để tiến hành các vụ thử hạt nhân dưới lòng đất và trên không. Bên trong thành phố có đầy đủ cơ sở thí nghiệm tiên tiến, có cả viện nghiên cứu và khu sinh hoạt, đảm bảo môi trường làm việc và sinh sống cho các nhà khoa học và công nhân quốc phòng. Do mức độ nguy hiểm cực cao của các thí nghiệm nơi đây luôn bị phong tỏa nghiêm ngặt, người ngoài gần như không thể tiếp cận. Sau khi Liên Xô tan rã, các vụ thử hạt nhân chấm dứt, yêu cầu bảo vệ môi trường tăng cao, cơ sở hạt nhân ở Semipalatinsk dần dần bị đóng cửa. Thế nhưng, phóng xạ tồn tại lâu dài đã gây tổn hại nghiêm trọng cho môi trường, khiến hệ sinh thái suy thoái trầm trọng, người dân buộc phải rời đi. Thành phố dần rơi vào hoang phế, nhiều tòa nhà và cơ sở nghiên cứu bỏ lại trong đống đổ nát, trở thành chứng tích của cả một thời đại. Ngày nay, bãi thử Semipalatinsk được xếp vào khu vực nguy hiểm, dù một số nơi được dùng cho nghiên cứu và phục hồi môi trường, nhưng công chúng vẫn bị cấm ra vào tự do. Những tàn tích hoang tàn trên thảo nguyên Gobi càng làm cảnh vật thêm thê lương. Nơi đây được liệt vào vùng đất hoang nguy hiểm, cảm giác cô độc và tuyệt vọng khiến người ta rùng mình. Bãi thử Semipalatinsk biểu tượng cho thời kỳ chiến tranh lạnh, phản ánh sự khốc liệt trong cuộc chạy đua vũ khí giữa các siêu cường, đồng thời nhắc nhở loài người phải đối mặt trực tiếp với rủi ro môi trường và an toàn do công nghệ mang lại. Sự bỏ hoang này không chỉ là sự suy tàn mà còn là biểu tượng cảnh tỉnh trong lịch sử nhân loại. Số 2, đảo Hammer. Nằm ngoài khơi Nagasaki, Kyushu, Nhật Bản, với dáng dấp giống một chiến hạm, nó được gọi là đảo chiến hạm. Hòn đảo này ban đầu chỉ là một khối đá hoang vắng không người, cho đến cuối thế kỷ 19, khi Nhật bước vào thời kỳ công nghiệp hóa, mọi thứ mới hoàn toàn thay đổi. Năm 1887,
tập đoàn Mitsubishi phát hiện nơi đây có trữ lượng than đá phong phú, từ đó hoạt động khai thác quy mô lớn bắt đầu để đáp ứng nhu cầu khai thác và sinh hoạt. Mitsubishi đã xây dựng trên đảo những khu chung cư bê tông dày đặc, cả trường học, bệnh viện và cửa hàng tiện ích. Đến giữa thế kỷ 20, dân số Hammer từng vượt hơn 5.300 người, trở thành một trong những nơi có mật độ dân số cao nhất thế giới. Nhưng từ thập niên năm 1970, khi Nhật Bản chuyển dần sang các nguồn năng lượng mới như dầu mỏ, kinh tế khai thác than nhanh chóng suy tàn. Năm 1974, mỏ than trên đảo chính thức đóng cửa, toàn bộ cư dân rời đi. Từ đó Hammer trở thành một thành phố ma, lâu ngày phơi mình trong gió biển và khói bụi, các tòa nhà bắt đầu rỉ sét, hư hỏng, hình thành nên khung cảnh hoang tàn như hôm nay. Nhưng phía sau hòn đảo bỏ hoang này là một quá khứ đau thương ít người biết đến. Trong Thế chiến II, chính quyền Nhật Bản đã cưỡng bức hàng loạt lao động Trung Quốc và Triều Tiên làm việc trong hầm mỏ Hammer. Họ bị đầy đọa trong điều kiện khắc nghiệt, phải lao động nặng nhọc và nguy hiểm dưới lòng đất. Điều kiện sống vô cùng tồi tệ, hứng chịu sự đối xử phi nhân đạo, nhiều người bỏ mạng do kiệt sức, suy dinh dưỡng và tai nạn. Quá khứ đen tối này bị che giấu suốt nhiều năm. Mãi đến năm 2017, đạo diễn Hàn Quốc Lee Eun-tae làm phim The Bouncy Island, lấy Hammer làm bối cảnh, kể về những lao động bị cưỡng bức chịu áp bức và tìm cách trốn thoát khỏi hòn đảo. Bộ phim được xây dựng dựa trên sự kiện lịch sử, dù có thêm yếu tố nghệ thuật ở tình tiết, nhưng vẫn phản ánh chân thực sự tàn khốc mà họ phải chịu, gây nên sự quan tâm của quốc tế và khơi lại ký ức về giai đoạn đau thương ấy. Ngoài ra, Hammer còn nổi tiếng với những tàn tích công nghiệp và bầu không khí ma mị. Nhiều phim ảnh đã chọn nơi này làm ngoại cảnh. Trong đó có Bom tấn 7, Escape Paleo năm 2012, đảo Hammer xuất hiện, mang đến hiệu ứng hình ảnh rùng rợn và ngột ngạt. Ngày nay, Hammer đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới, trở thành di sản công nghiệp và nơi nhắc nhở lịch sử quan trọng. Dù đã bị thời gian bào mòn, hòn đảo này vẫn kể về máu và nước mắt sau ánh hào quang công nghiệp. Hạng nhất, Pripyat, Ukraine. Trong thế giới những thành phố bị bỏ hoang, nếu Hammer là tàn tích của thời công nghiệp thì Pripyat là hồi chuông nặng nề nhất của kỷ nguyên hạt nhân trước năm 1986. Thị trấn nhỏ này của Ukraine là thành phố khoa học hiện đại và tương lai nhất của Liên Xô, nhưng một thảm họa hạt nhân đã khiến nó vĩnh viễn bị giam trong phóng xạ và đổ nát, không phải bị chiến tranh tàn phá, cũng chẳng vì kinh tế sụp đổ mà bị bỏ hoang, mà bởi chính tham vọng và sai lầm của con người. Pripyat được xây dựng vào năm 1970, ban đầu là để phục vụ công nhân và gia đình của nhà máy điện hạt nhân Chernobyl, một thành phố vệ tinh chỉ cách nhà máy 3 km. Thành phố này sở hữu cơ sở hạ tầng tiên tiến bậc nhất Liên Xô, có nhà hát, công viên giải trí, bệnh viện và chung cư cao cấp, cùng văn hóa rộng lớn, thậm chí có cả bể bơi trong nhà và máy bán hàng tự động. Cư dân phần lớn là kỹ sư, nhà khoa học và kỹ thuật viên, được sống ở Pripyat khi đó là niềm vinh dự mà bao người Liên Xô mơ ước. Rạng sáng ngày 20 tháng 4 năm 1986, lò phản ứng số 4 của Chernobyl phát nổ, giải phóng ra lượng lớn chất phóng xạ, nhưng chính quyền giữ im lặng suốt nhiều giờ đầu. Mãi đến 36 tiếng sau, người dân Pripyat mới được lệnh sơ tán khẩn cấp, chỉ được mang theo vật dụng cần thiết trong 3 ngày. Ngày hôm đó, hơn 49.000 người vội vã rời đi, nhiều người trong số họ không bao giờ quay trở lại. Kim đồng hồ dừng mãi ở khoảnh khắc vụ nổ. Ngày nay, Pripyat là điểm đến du lịch đổ nát nổi tiếng thế giới. Chiếc đu quay rỉ sét, ngôi trường hoang tàn, những tòa nhà phủ đầy dây leo. Cảnh tượng chẳng khác gì một bộ phim tận thế. Điều gây kinh ngạc là thiên nhiên đang lặng lẽ giành lại thành phố này. Lợn rừng, gấu và sói đi lang thang trên đường phố, dây leo bò kín cầu thang. Hệ sinh thái không có con người can thiệp đang dần hồi phục nơi đây. Năm 2019, loạt phim ngắn Chernobyl của HBO, bộ phim tái hiện chân thực toàn bộ quá trình xảy ra thảm họa và cả công tác xử lý sau đó, khiến Pripyat một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý. Trong phim, thành phố được phục dựng gần như một chia một, bao gồm cả chiếc đu quay màu vàng mang tính biểu tượng, cùng bệnh viện và nhà trẻ bị bỏ hoang. Dù ngày nay một số khu vực có mức phóng xạ đã giảm xuống mức chấp nhận được trong thời gian ngắn, nhưng mỗi năm vẫn có hàng chục nghìn du khách theo chân hướng dẫn viên đến Pripyat để check-in. Tuy nhiên, khu vực trung tâm thành phố vẫn còn ô nhiễm nặng, nhiều tòa nhà xuống cấp, có nguy cơ sụp đổ. Báo cáo của Liên Hợp Quốc cho biết, thảm họa Chernobyl đã khiến khoảng 4.000 người thiệt mạng trực tiếp và gián tiếp ảnh hưởng đến sức khỏe hàng trăm nghìn người. Pripyat với tư cách là thành phố ma của thảm họa này không chỉ là một lời cảnh tỉnh mà còn là một tượng đài ghi nhớ bi kịch của nhân loại. Trong số 10 thành phố bị bỏ hoang đáng sợ nhất thế giới, bạn thấy nơi nào rùng rợn nhất? Hãy để lại bình luận cho tôi biết. Nhớ đăng ký, nhấn thích và chia sẻ nhé. Hẹn gặp lại vào video sau.